Cô gái chỉ vừa nhìn lướt qua một cái là hình ảnh của đại minh tinh Thanh Mai Trúc Mã trên màn hình, vậy mà lại bị tài xế hiểu lầm thành fan cuồng của minh tinh. Khi cô gái nói mình chính là Thanh Mai Trúc Mã của anh ấy, thậm chí còn từng mặc chung một chiếc quần. Tài xế lập tức bật cười ha hả. Cô còn bảo mình không phải fan à? Đến mức ảo tưởng ra Thanh Mai Trúc Mã rồi kìa. Chiến Diên Tây vừa định giải thích với tài xế thì chuông điện thoại đột nhiên vang lên. Vừa nhấc máy, giọng của Lâm A Di liền truyền tới. Diên Tây bảo bối ơi, con đã xuống máy bay chưa? Con xuống rồi ạ. Chiến Diên Tây ngoan ngoãn trả lời. Chắc khoảng nửa tiếng nữa con sẽ tới nơi. Bảo bối này, dì vừa định gọi cho con. Giọng của Lâm A Di mang theo chút áy náy. Là thế này, sáng nay dì và chú Lâm, hai người cùng đi du lịch rồi. Hiện tại chỉ còn mỗi Tiểu Tước ở nhà thôi. Nhưng chắc nó vẫn đang ghi hình ở đài truyền hình. Con nên gọi cho nó xác nhận trước, tránh trường hợp nó không có nhà. Chiến Diên Tây không nghĩ nhiều liền dập máy. Sợ lát nữa tới không có ai mở cửa, cô vội bảo tài xế đổi hướng tới đế đô đài truyền hình. Cùng lúc đó, Lâm Tư Tước vừa kết thúc một đoạn ghi hình, liền quay sang hỏi người quản lý Hàn Sóc bên cạnh. Vừa rồi có ai gọi cho tôi không? Không có ai cả. Nghe thấy câu trả lời này, Lâm Tư Tước nhíu mày sâu hơn. Anh ra hiệu, Hàn Sóc lập tức đưa điện thoại cho anh. Lâm Tư Tước lật xem nhật ký cuộc gọi. Quả nhiên không có cuộc gọi nhỡ nào. Anh ngước nhìn bầu trời đêm sâu thẳm ngoài cửa sổ. Khuôn mặt tuấn tú lộ rõ nét cô đơn, ẩn hiện nỗi lo lắng. Đã 10 giờ tối rồi, con nhóc đó chẳng phải sớm đã hạ cánh rồi sao? Hay là xảy ra chuyện gì rồi? Đang nghĩ vậy, một giọng nữ ngọt ngào vang lên từ bên cạnh. Lâm Tư Tước, hôm nay được ghi hình chung với anh, em thật sự rất vui. Còn anh thì sao? Nhưng Lâm Tư Tước dường như chẳng nghe thấy lời cô nói. Đôi mắt băng lam dị thường ấy vẫn chăm chú nhìn vào điện thoại trong tay. Bạch Vũ Hân có phần tức tối, liền áp sát lại gần, vừa tò mò vừa không cam lòng. Lâm Tư Tước, anh đang xem gì vậy? Còn chưa kịp nhìn rõ, đạo diễn bên ngoài đã hô to, chuẩn bị quay. Bắt đầu quay, ghi xong cảnh cuối là nghỉ. Lâm Tư Tước cũng đành quay người, giao lại điện thoại cho Hàn Sóc. Anh nhìn về phía Bạch Vũ Hân, đôi mắt lam băng sâu thẳm không thấy đáy, khóe môi nở một nụ cười đẹp trai mê hoặc. Tiểu thư Bạch, tôi xem gì hình như chẳng liên quan đến cô thì phải. Đầu óc Bạch Vũ Hân như bị đánh cho choáng váng. Không phải vì vẻ đẹp trong mắt Lâm Tư Tước, mà vì chỉ trong khoảnh khắc ngắn ngủi đó, cô như thấy được trên màn hình điện thoại một bóng dáng cô gái. Bạch Vũ Hân cảm thấy như vừa phát hiện ra một bí mật kinh thiên động địa. Chẳng lẽ, Lâm Tư Tước, người chưa từng dính tin đồn tình ái, thực ra đã có bạn gái bí mật? Bên kia, Chiến Diên Tây đã đến đài truyền hình. Lúc này cô mới sực nhớ ra, mình vẫn chưa liên lạc với Lâm Tư Tước. Đã 5 năm không gặp rồi nhỉ, không biết cái tên đó còn nhớ giọng của mình không? Điện thoại rất nhanh đã kết nối. Lâm Tư Tước, cậu vẫn đang quay chương trình ở đài truyền hình phải không? Còn bao lâu thì xong? Tôi lập tức tới tìm cậu, lúc đó chúng ta sẽ cùng. Còn chưa nói hết câu, tiếng tút tút ngắt máy đã vang lên. Chiến Diên Tây sững người. Cô nhìn chằm chằm vào điện thoại hồi lâu, như vẫn chưa thể tin nổi chuyện vừa xảy ra. Vì cô căn bản không dám tin cuộc gọi của mình lại bị thô bạo cúp ngang như vậy. Cô bay suốt 10 tiếng đồng hồ, mệt rã rời, buồn ngủ vậy mà Lâm Tư Tước lại đối xử với cô như thế. Đợi đến lúc tìm được anh ta, cô nhất định phải tính sổ cho ra lẽ. Bên kia, Hàn Sóc sau khi cúp máy thì mặt không chút áp lực, hoàn toàn không biết mình đã khiến tiểu thiếu gia nhà mình mang oan một cú rất lớn. Anh ta chỉ thấy hơi kỳ quái, giờ fan cuồng cũng lợi hại vậy sao?
ngay cả số điện thoại riêng cũng moi ra được. Dù giọng fan cuồng kia nghe cũng hay thật, nhưng anh ta tuyệt đối không thể nhân nhượng. Sau đó, Chiến Diên Tây bực bội gọi thêm 2 lần nữa. Cuối cùng chỉ nghe thấy một câu quen thuộc. Xin lỗi, số máy quý khách vừa gọi hiện đối phương dám chặn số của cô. Đáng giận, Chiến Diên Tây giận điên lên. Khuôn mặt tinh xảo đỏ bừng bừng. Cô thề, nhất định phải tìm Lâm Tư Tước tính sổ. Nghĩ vậy, cô giận dữ kéo hành lý. Vừa đi vừa hậm hực xông thẳng vào đài truyền hình. Vừa mới bước vào cửa, đã bị một nhân viên bảo vệ chặn lại. Tiểu thư, cô tìm ai vậy? Cô dõng dạc nói, tôi tìm Lâm Tư Tước. Bảo vệ lập tức lộ vẻ mặt tôi hiểu rồi. Khẽ nói với lễ tân. Lại thêm một người tới tìm Lâm Tư Tước. Dẫn ra phía sau trước đi. Đừng làm dùm beng. Chiến Diên Tây nào có biết bảo vệ đang thì thầm chuyện gì. Cô vẫn tưởng mình sắp được gặp Lâm Tư Tước. Nào ngờ đi bộ 3 phút, lại bị dẫn tới sân sau ngoài trời. Ở đó, hơn 20 cô gái trẻ trung năng động đang tụ tập trước cửa, ai nấy đều vô cùng kích động. Tay giơ cao băng rôn cổ vũ Lâm Tư Tước. Miệng còn đồng thanh hô khẩu hiệu. Cả nhóm tràn ngập bầu không khí hồng phấn mùa xuân. Không chỉ có các cô gái trẻ, hình như còn có cả một cụ bà, khoảng 80 tuổi. Thật đúng là già trẻ đều mê. Chiến Diên Tây quá mức chấn động, đến mức quên mất mục đích. Thật sự khi tới đài truyền hình, đúng lúc ấy, một cô gái trạc tuổi cô bước tới. Thấy vali kéo sau lưng Chiến Diên Tây, liền đưa cho cô một chai nước. Người nhà à? Có phải vừa nhận tin liền từ tỉnh khác chạy tới không? Vất vả rồi, uống chút nước đi. Khóe miệng Chiến Diên Tây co giật một cách khó kiểm soát. Cô cười gượng, định giải thích. Nhưng đối diện với ánh mắt nóng bỏng thân thiết của cô gái, thật sự ngại mở miệng nói ra câu, tôi không phải fan, nghĩ cũng thấy nực cười. Vì thế cô vội vàng đổi lời. Thật ra tôi không phải từ tỉnh khác đến, tôi bay từ Osaka tới. Vừa nói vừa lôi vé máy bay ra. Nghe vậy, cô gái cảm động nắm chặt tay Chiến Diên Tây. Quả nhiên là fan cứng của Tư Tước Điện Hạ. Bay hơn vạn cây số mà cũng không ngần ngại. Không phải fan cứng thì là gì? Chiến Diên Tây cười như mếu. Thôi kệ đi, cứ làm fan của Lâm Tư Tước nửa tiếng vậy. Thật đúng là lợi cho cái tên đó rồi. Cô gái cẩn thận đánh vần. Tên in trên vé máy bay. Khuôn mặt tràn đầy chờ mong nhìn Chiến Diên Tây. Tôi tên Diệp Tiểu Manh, giống như bạn, cũng là fan của Tư Tước Điện Hạ. Chúng ta có thể làm bạn không? Đương nhiên là được rồi. Chiến Diên Tây nhìn gương mặt rạng rỡ nhiệt tình của Diệp Tiểu Manh, khẽ gật đầu. Diệp Tiểu Manh chắc là chán ngồi đợi lâu, giờ cuối cùng tìm được người để trò chuyện, liền bắt đầu díu dít không ngừng. Diên Tây, nói chứ, cậu thấy bài hát nào của Tư Tước hay nhất? Chiến Diên Tây ngẩn ra. Bài nào cũng hay, thật ra cô chẳng nghe mấy. Diệp Tiểu Manh liếc cô một cái. Ngày sinh nhật của Tư Tước là mấy? Chiến Diên Tây lập tức buột miệng, 15 tháng 4, cung Bạch Dương. Từ nhỏ đến lớn, cô không biết đã cùng Lâm Tư Tước trải qua bao nhiêu lần sinh nhật, ăn bao nhiêu lần bánh kem. Diệp Tiểu Manh lại nắm lấy tay Chiến Diên Tây. Trả lời nhanh thế này, không hổ là fan chân chính của Tư Tước. Hai người vừa nói chuyện vừa trò chuyện rời rạc. Trong lúc đó, Chiến Diên Tây lại lôi điện thoại ra, gọi cho Lâm Tư Tước vài lần, nhưng lần nào cũng bị chặn số. Càng khiến Chiến Diên Tây ngột ngạt hơn là điện thoại cô cũng vừa mới sập nguồn. Cùng lúc đó, Lâm Tư Tước vừa kết thúc quay chương trình. Việc đầu tiên là chạy tới trước mặt Hàn Sóc, hỏi có cuộc gọi nào tới không. Hàn Sóc ban đầu định nói không có, nhưng nghĩ tới cuộc gọi của fan cuồng đó, anh ta bỗng chần chừ. Lúc cậu lên sân khấu, có một fan cuồng gọi vào số riêng của cậu.
hỏi cậu có đang ghi hình ở đài truyền hình không. Yên tâm đi, tôi đã chặn số người đó rồi. Nghe vậy, Lâm Tư Tước khựng lại. Sao mà yên tâm nổi? Không cần đoán cũng biết đó là Chiến Diên Tây gọi. Cô nhóc đó nổi tiếng tính khí thất thường. Cho dù sau này có giải thích không phải mình chặn, cũng vẫn sẽ tìm mình gây sự. Lâm Tư Tước mặt trầm xuống, giọng điệu sắc lạnh. Ai cho phép cậu chặn cô ấy? Rồi lập tức bấm số gọi lại. Nhưng lần này, tới lượt anh không gọi được. Ngay sau đó, Lâm Tư Tước cũng nhận ra, chắc là điện thoại Chiến Diên Tây đã hết pin. Thế là anh dặn dò Hàn Sóc vài câu, rồi để Hàn Sóc dẫn 2 vệ sĩ vội vàng xuống tìm. Thấy có người đi xuống, đám fan phía dưới lập tức náo loạn. Tiếng hét vang trời, chỉ trong chớp mắt đã bao trùm cả sân ngoài trời. Hàn Sóc giơ tay ra hiệu mọi người bình tĩnh. Đứng ở hàng đầu tiên lớn tiếng nói. Lần này trong chương trình, chúng tôi bốc thăm trúng một fan tên là Diên Tây ở ngoài hiện trường. Sau khi ghi hình xong sẽ được gặp Lâm Tư Tước. Vậy ai là Diên Tây? Chiến Diên Tây mắt sáng bừng, lập tức hiểu ra, đây là cách Lâm Tư Tước nghĩ ra để tìm cô. Cuối cùng cô cũng có thể đi nghỉ ngơi rồi sao? Chỉ tiếc, còn chưa kịp giơ tay lên. Phía trước có một fan nữ giơ tay, tôi là Diên Tây. Có người mở đầu rồi. Cả đám còn lại cũng nhao nhao giơ tay theo. Chỉ có Diệp Tiểu Manh bên cạnh là không giơ tay. Cô bé ngừng hẳn tiếng hét, kinh ngạc quay sang nhìn. Diên Tây, Chiến Diên Tây. Trời đất ơi, không phải đang nói tới cậu đó chứ? Chiến Diên Tây cười khan 2 tiếng. Cô chẳng cảm thấy may mắn chút nào. Nếu may mắn, thì đã không phải thức tới giờ này chưa ngủ. Nói trắng ra, tất cả là lỗi của Lâm Tư Tước. Đang nghĩ ngợi thì cánh tay cô bị Diệp Tiểu Manh nắm chặt kéo đi tới đầu hàng người. Hàn Sóc lia mắt tìm kiếm trong đám fan. Nhớ lại câu Lâm Tư Tước dặn lúc trước. Không cần ảnh. Gặp rồi thì tự nhiên sẽ nhận ra. Gặp rồi tự nhận ra á? Hàn Sóc cảm thấy bây giờ bản thân chẳng nhận ra được gì cả. Đang suy nghĩ, ánh mắt anh dừng lại trên một cô gái trong đám đông. Gương mặt nghiêng trắng trẻo thanh tú, sống mũi cao nhỏ xinh, trông cực kỳ xinh đẹp. Ngay lập tức anh bước tới hỏi, cô là Diên Tây sao? Thấy quản lý hỏi, Diệp Tiểu Manh vội vàng gật đầu lia lịa. Đúng là cô ấy đấy. Nói xong còn lôi luôn vé máy bay của Chiến Diên Tây ra. Nhìn tên trên vé là biết liền. Hàn Sóc liếc nhìn vé máy bay, nói với Chiến Diên Tây, cô theo tôi. Chiến Diên Tây gật đầu chào Diệp Tiểu Manh, rồi kéo hành lý đi theo Hàn Sóc. Diệp Tiểu Manh cũng muốn đi theo, nhưng bị 2 vệ sĩ chặn lại. Cô bé tức tới mức dậm chân tại chỗ, rồi lớn tiếng gọi theo bóng lưng Chiến Diên Tây. Diên Tây nhớ chụp nhiều ảnh Tư Tước idol nhé. Nhớ gửi cho mình đó. Ở phía trước, Chiến Diên Tây đã theo Hàn Sóc vào thang máy. Chẳng bao lâu, cửa thang máy mở ra. Bên ngoài đứng một người phụ nữ, trang điểm kỹ càng, trông cũng xinh. Chiến Diên Tây lười nhìn cô ta, chỉ nói với Hàn Sóc, dẫn tôi đi gặp Lâm Tư Tước. Đối mặt với mệnh lệnh đó, Hàn Sóc chẳng thấy có gì sai trái. Cứ như thể việc nghe cô sai bảo là chuyện đương nhiên. Trong khi đó, người phụ nữ bên cạnh lại như một con công kiêu ngạo, ngẩng cao đầu, lạnh giọng hỏi, cô là ai? Dám gọi thẳng tên Tư Tước như vậy, lại còn dám sai bảo cả quản lý của anh ấy nữa. Trong lúc nói chuyện, trong mắt Bạch Vũ Hân lóe lên sự đố kỵ. Bởi ngay từ cái nhìn đầu tiên thấy Chiến Diên Tây, cô ta đã nhận ra rồi, chính là cô gái trên màn hình điện thoại của Tư Tước. Chiến Diên Tây cảm thấy người phụ nữ này thật kỳ quặc. Liếc nhìn khuôn mặt kiểu hot girl mạng của Bạch Vũ Hân, cô lạnh lùng hỏi, cô lại là ai sao tới chắn đường tôi?
Tránh ra. Nghe vậy, sắc mặt Bạch Vũ Hân lập tức tối sầm lại. Dù sao cô ta cũng là một tiểu hoa mới nổi trong giới giải trí. Dù không nổi đình nổi đám như Lâm Tư Tước, nhưng cũng chẳng thiếu người chống lưng. Sao lại bị nói thành người trả ra gì chứ? Chiến Diên Tây chẳng hề nhún nhường, trừng mắt nhìn lại. Sau đó quay sang Hàn Sóc nói: tôi không muốn phí lời với loại người này. Dẫn tôi đi gặp anh ấy mau. Bạch Vũ Hân đứng bên cạnh tức đến đỏ cả mặt. Thấy Chiến Diên Tây dám lơ mình đi thẳng, cô ta tức tới muốn nổ phổi, vội vươn tay chộp lấy Chiến Diên Tây. Không cho đi nói rõ ràng cho tôi. Ai là ngôi sao hạng 3 hả? Chiến Diên Tây chỉ muốn tìm Lâm Tư Tước, nên không hề cảnh giác với Bạch Vũ Hân. Cô chỉ cảm thấy bị kéo mạnh, không thể nào bước đi được. Hai người giằng co, không ai chịu nhường ai, giống như sắp xé rách cả vali hành lý. Những người xung quanh đứng xem đều sững sờ. Ngay cả Hàn Sóc cũng chết lặng bên cạnh. Anh không hiểu nổi, tại sao Chiến Diên Tây và Bạch Vũ Hân lại xích mích. Đang định lên tiếng giảng hòa, thì một tiếng ồn ào bỗng vang lên từ phía cầu thang. Mọi ánh mắt lập tức dồn về phía đó. Ai nấy đều nhận ra người tới, nhưng Chiến Diên Tây phản ứng nhanh hơn một bước. Cuối cùng cũng tới rồi. Chiến Diên Tây chẳng thèm để ý tới Bạch Vũ Hân nữa, bước nhanh về phía người mới đến. Khuôn mặt nhỏ nhắn còn phồng lên vì tức giận. Dưới ánh mắt bao người, cô giơ tay định tát thẳng vào mặt Lâm Tư Tước. Thế nhưng tiếng chát vang dội không hề xuất hiện. Cổ tay mảnh mai của Chiến Diên Tây đã bị nắm chặt giữa không trung. Lòng bàn tay truyền đến cảm giác mềm mại của cô gái nhỏ. Lâm Tư Tước khẽ cau mày, vẻ mặt vô cùng xuất chúng. Trời lạnh thế này, sao không chịu mặc thêm áo? Bị giữ chặt tay phải không thể động đậy. Chiến Diên Tây lập tức rút tay trái ra, đấm anh. Nắm đấm nhỏ không ngừng nện lên ngực anh. Anh đừng có đánh trống lảng. Không phải tại anh sao tôi mới phải đứng giữa gió lạnh 2 tiếng đồng hồ. Từ nhỏ đến lớn, chưa từng có ai bắt tôi đợi lâu như vậy. Lâm Tư Tước, đúng là anh có mặt mũi thật đấy, còn dám chặn số tôi nữa. Không phải anh tôi mặc kệ. Chính anh đấy, tôi gọi cho anh hơn chục cuộc. Đến điện thoại cũng tắt luôn. Được, em đừng giận nữa, được không? Lâm Tư Tước vừa dịu dàng vừa dỗ dành cô, để mặc cho nắm đấm nhỏ của cô đập loạn lên ngực mình. Đến khi Chiến Diên Tây phát tiết xong, Lâm Tư Tước mới kéo cô vào lòng. Này, Diên Tây, 5 năm không gặp, vừa gặp lại đã nện anh thế này, có phải hơi quá không? Chiến Diên Tây trừng mắt nhìn anh, đôi mắt đen láy láy đầy bất mãn. Nếu anh không chặn số tôi, thì đâu có chuyện này. Lâm Tư Tước bất đắc dĩ, anh nói rồi, không phải anh, thế thì ai? Chiến Diên Tây tức đến mức hai má hồng bừng. Lâm Tư Tước vừa ôm cô, vừa chỉ tay về phía bên cạnh. Để anh giới thiệu, đây là quản lý của anh, Hàn Sóc. Cô Chiến, xin lỗi. Hàn Sóc cúi gập người, suýt nữa dán mặt xuống đất. Trước đó anh ta còn chưa chắc Chiến Diên Tây và cậu chủ có quan hệ gì, nhưng nhìn loạt hành động này, dù là kẻ ngốc cũng hiểu rồi. Không sao, chuyện này không trách anh. Chiến Diên Tây thấy Hàn Sóc thái độ thành khẩn như vậy, cũng không làm khó thêm. Cô nghĩ thôi bỏ qua đi, nhưng rồi như nghĩ ra điều gì. Khuôn mặt tinh xảo bỗng hiện lên một nụ cười danh mãnh. Cô nhanh chóng liếc mắt ra phía sau. Lâm Tư Tước cũng nhìn theo ánh mắt cô. Mọi người lúc này mới chợt nhận ra, ở hiện trường còn có một người khác. Bạch Vũ Hân, sao cô còn kéo hành lý người ta? Đôi mắt lam băng của Lâm Tư Tước lạnh lùng sắc bén. Ánh nhìn ấy khiến Bạch Vũ Hân run bắn. Xin lỗi, anh Tư Tước, thật ra, tất cả chỉ là hiểu lầm. Tôi chỉ thấy có người lạ mặt xuất hiện trong khu ghi hình, nên mới hỏi thử xem là ai. Không ngờ cậu ta lại hung dữ như vậy, như ăn phải thuốc nổ ấy. Còn mắng tôi là ngôi sao hạng 3. Bạch Vũ Hân mím môi.
giả vờ tỏ ra đáng thương để lấy lòng, muốn tranh thủ sự đồng cảm. Nhưng không ngờ Lâm Tư Tước chỉ cười lạnh. Ngay sau đó sắc mặt lạnh xuống. Cậu ấy không phải người lạ, là người tôi mời tới. Còn cô, nếu không phải ngôi sao hạng 3 thì là gì? Câu nói không chút nể mặt. Ngay lập tức, quanh đó vang lên những tiếng cười khúc khích không nén được. Bạch Vũ Hân nghẹn máu trong lòng. Nhưng tất cả đều đổ lỗi cho Chiến Diên Tây. Cô ta trừng mắt lườm Chiến Diên Tây một cái trong bóng tối. Nhưng ngoài mặt thì nước mắt đã rơi lã chã. Anh Tư Tước, em xin lỗi, em thật sự không biết quan hệ giữa hai người. Em cứ tưởng là người ngoài xông vào. Lâm Tư Tước vẫn thờ ơ. Dường như Bạch Vũ Hân khóc hay không cũng chẳng liên quan gì tới anh. Ngược lại Chiến Diên Tây thì bất đắc dĩ vẫy tay. Đừng khóc nữa, đừng khóc nữa. Ôn chết mất trong ánh mắt ghen tị của mọi người. Chiến Diên Tây tiến tới lấy lại vali hành lý của mình. Tiện thể ngáp một cái dài. Cậu xử lý chuyện này đi, Chiến Diên Tây nói. Lâm Tư Tước lạnh lùng liếc Bạch Vũ Hân, rồi ra hiệu cho đạo diễn ở cách đó không xa. Đạo diễn lập tức bước tới. Chỉ vài câu ngắn gọn được trao đổi, đạo diễn liền kính cẩn gật đầu lia lịa. Anh ta đáng thương nhìn Bạch Vũ Hân, trong mắt tràn đầy sự đồng cảm. Quay suốt cả chương trình, e rằng khi phát sóng sẽ chẳng còn lấy một khung hình nào. Bạch Vũ Hân cũng đoán được kết cục của mình. Khuôn mặt lập tức trắng bệch. Anh nghe em giải thích đã. Chiến Diên Tây liếc Bạch Vũ Hân. Vẫn chưa hiểu xảy ra chuyện gì. Cô tò mò hỏi, anh nói gì với chú đạo diễn vậy? Sao ông ta phản ứng dữ vậy? Không liên quan tới em. Lâm Tư Tước mỉm cười thần bí. Sau đó lại tự nhiên khoác tay Chiến Diên Tây. Không phải em mệt chết rồi sao? Xong việc rồi, cùng về nghỉ ngơi thôi. Hai người vừa cười vừa nói, cùng đi về phía thang máy. Chỉ để lại phía sau những nhân viên công tác ngơ ngác nhìn nhau. Vừa xuống tới thang máy, Lâm Tư Tước bất ngờ hắt xì một cái vang dội. Nghe thấy tiếng hắt xì này, Chiến Diên Tây ngẩng đôi mắt đen láy lên. Nhìn bộ dạng ăn mặc phong phanh của anh. Không lẽ anh bị cảm lạnh rồi? Lâm Tư Tước khoát tay. Không bị cảm. Chiến Diên Tây nhíu mày. Không cảm. Thế sao còn hắt xì? Lâm Tư Tước liếc cô một cái. Nghe giọng cô hờn dỗi như vậy, khóe môi anh bỗng cong lên đầy ẩn ý. Anh nói này, có phải em phát hiện ra em thích anh rồi, nên mới lo lắng cho anh vậy không? Chiến Diên Tây sững sờ. Cái tên này, từ lúc nào mà trở nên tự luyến vậy chứ? Diên Tây, phản ứng của em không đúng đâu nha. Với mối quan hệ hiện tại của chúng ta, em quan tâm anh thì sao? Lâm Tư Tước giả vờ làm bộ dáng tổn thương. Chiến Diên Tây không nhịn được trợn trắng mắt. Anh đừng giả vờ nữa, còn cái gì mà mối quan hệ hiện tại? Nhìn bộ dạng không để tâm của em. Lâm Tư Tước thu lại vẻ mặt giả vờ. Thăm dò hỏi, khi em tới nhà anh, bố mẹ em có dặn dò gì đặc biệt không? Chiến Diên Tây ngẩn ra. Cô nghĩ ngợi một lúc. Không có, chỉ dặn em tới đây, ngoan ngoãn nghe lời dì Lâm. Nghe vậy, vẻ mặt Lâm Tư Tước lập tức trở nên kỳ quái. Anh cứ tưởng em cũng được thông báo giống mình. Không ngờ, bố mẹ anh chẳng thèm giải thích cho cô chút nào. Chẳng lẽ để anh phải tự mình nói ra? Đang nghĩ ngợi thì một chiếc xe quản lý từ từ chạy tới phía trước. Hàn Sóc ngồi ghế phụ, hạ kính xe xuống, cúi đầu nói, cậu Tư Tước, cô Diên Tây, mời lên xe. Nhìn thấy chiếc xe trong nháy mắt, Chiến Diên Tây kích động vô cùng, chẳng buồn nghe Lâm Tư Tước định nói gì, lập tức mở cửa leo lên xe, như thể chỉ muốn ngã xuống ghế ngủ luôn tại chỗ. Lâm Tư Tước cũng theo sau ngồi cạnh cô. Hàn Sóc không đúng lúc lắm đưa một xấp tài liệu tới.
ta đưa cho Lâm Tư Tước. Cậu chủ, xem qua một chút, đây là lịch trình tuần này. Còn có vài nhà quảng cáo muốn hẹn gặp, bàn chuyện hợp tác. Để tôi xem đã, Lâm Tư Tước đáp lại uể oải. Mở tài liệu ra lật xem, Chiến Diên Tây thấy anh đã vào trạng thái công việc. Cũng không quấy rầy nữa, cô ngả lưng vào ghế, thiếp đi lúc nào chẳng hay. Không biết đã ngủ bao lâu. Khi họ về đến biệt thự nhà Lâm, đã là 1 giờ sáng. Hàn Sóc xuống xe, mở cửa phía sau. Thấy em đang ngủ say trên ghế. Anh ta sững người. Cô ấy vẫn chưa tỉnh sao? Lâm Tư Tước gật đầu. Ánh mắt nhìn ẻm lóe lên tia phức tạp, như đang cân nhắc có nên gọi dậy không. Một lúc sau, Hàn Sóc cẩn thận hỏi. Cậu chủ, có cần tôi bế cô ấy vào không? Bậy rồi. Lâm Tư Tước dứt khoát. Bế Chiến Diên Tây lên một cách vững vàng. Lâm Tư Tước không kìm được, cúi đầu nhìn em ấy trong lòng. Chỉ thấy cô gái nhỏ bé đến lạ. Cô nhóc này, mấy năm du học nước ngoài ăn cái gì vậy? Sao vẫn chẳng lớn tí nào? Hàn Sóc đi theo phía sau, tay kéo vali màu hồng phấn đi theo. Anh bật đèn lớn trong phòng khách. Ánh sáng lập tức chiếu thẳng vào mắt cô ấy, khiến cô nhức cả mắt. Chiến Diên Tây mơ màng cảm nhận được cơ thể mình đang nằm trong lòng ai đó. Cả người tựa vào lồng ngực rộng lớn vững chãi. Dù cách lớp áo, cô vẫn cảm nhận rõ nhiệt độ cơ thể ấm áp kia. Theo bản năng, cô ngẩng đầu nhìn lên. Trước mắt là gương mặt mơ hồ vì buồn ngủ. Nhưng chỉ cần nhìn đường nét thôi, cũng đủ biết đó là một khuôn mặt cực kỳ tuấn tú. Ngẩn người. Não còn hơi hỗn loạn sau khi vừa tỉnh dậy, cô chớp mắt liên tục. Muốn xác nhận xem đây có phải là đang nằm mơ không. Thấy Chiến Diên Tây cứ nhìn mình chằm chằm. Lâm Tư Tước cong khóe môi bật cười, nhìn đủ chưa?